Bạn biết gì không? Buggy chính là cục cưng một thời của Oda đó. Hồi xưa lắc xưa lơ, trong một buổi phỏng vấn, Oda đã thú nhận Buggy là phản diện cưng nhất của mình. Nhưng mà thời thế thay đổi, giờ người ấy trong lòng Oda có lẽ là Dâu Đen rồi. Oda còn bảo nếu được làm hải tặc thì sẽ đầu quân cho băng của Dâu Đen, tên chơi dơ thuộc top đầu One Piece và cũng là kẻ thù chung của biết bao fan của bộ truyện này. Bó tay thật sự. Thôi thì chuyện thăng hạng hay giáng hạng cứ để đấy. Giờ chúng ta cùng ôn lại kỷ niệm xưa, xem ngài Buggy đã tiến hóa như thế nào từ một tên phản diện tay ngang nhé. Đùa thôi, chứ giờ ai dám gọi Buggy đại đế là phản diện nữa. Ông hoàng hài hước này giờ đã lên hương thành huyền thoại sống rồi. Quay về thời trẻ trâu ở thị trấn Orange Town xem, ông là phản diện chính hiệu đầu tiên được Oda Sensei ưu ái dùng cách tô bóng mờ ám để miêu tả đấy. Tuy lúc đó, cách thể hiện này còn sơ khai, nhưng so với mấy tên lính quen như núi tặc Higuma hay thuyền trưởng Morgan thì ngầu hơn hẳn. Mấy anh kia chỉ được lên hình kiểu toàn thân đơn giản thôi, còn Buggy thì được nhá hàng y như mấy ông tứ hoàng hay mấy nhân vật máu mặt như Loki sau này. Thế mới thấy Oda Sensei đã nhắm Buggy cho vai diễn lớn từ lâu rồi. Cao tay thật sự. Và bạn biết không, Buggy đã từng được Oda cho ngồi chung mâm với Shanks ngay từ những trang truyện đầu tiên rồi đấy. Cụ thể, nếu bạn đọc các tập chính thức của One Piece thay vì đợi đến chapter 9, bạn sẽ bắt gặp hình ảnh Buggy chiếm trệ ngồi chém gió với Shanks ngay từ chapter 7, chính xác là ở trang cuối cùng của chapter này. Nhìn vào cái cách Oda thể hiện trong ảnh, quả thực nó khiến mình phải nhìn nhận Buggy đang ở cùng một tầm cỡ với Shanks. Và đến khi Luffy gặp Buggy ở thị trấn Orange Town, cảm giác như là thôi rồi, Luffy của chúng ta sắp phải đối mặt với ai đó mạnh như Shanks. Điều này không ổn chút nào. Không chỉ vậy, mà còn là một đối thủ tàn ác hơn nhiều. Sự tàn ác của ngài được thể hiện khi Buggy trừng phạt một thành viên của băng bằng cách nhấc người đó lên không trung và cho nổ tan tành bằng một quả Buggy Ball ngay vào mặt. Đây là hành động tàn bạo đến mức trong anime đã quyết định kiểm duyệt lại. Thay vào đó, thành viên kia van xin mạng sống và Buggy tha mạng cho anh ta. Tuy nhiên, thậm chí phiên bản này cũng chỉ là một phiên bản giảm nhẹ so với ý tưởng ban đầu của Oda về Buggy. Ban đầu, tên của anh là Buggy và anh được định hình giống như Joker về cả tính cách lẫn thẩm mỹ, với một thiết kế gần giống với phim điện ảnh hơn. Và điều này rõ ràng không phù hợp với thế giới One Piece, nên thiết kế của Buggy được làm cho có chút tính hoạt hình hơn. Nhưng trong những chương đầu, ở Orange Town, không thể nhầm lẫn rằng nhân vật chúng ta đọc vẫn là Buggy, và phải mất một thời gian Buggy mới phát triển ra khỏi hình ảnh trùm tội phạm sát nhân. Bạn có để ý đại đế Buggy và mắt diều hâu Mihawk có tận 3 điểm chung bá đạo không? Thứ nhất, cả hai đều là cặp bài trùng trong Cross Guild. Thứ hai, cả hai anh đại đều từng oanh tạc trong Thất Vũ Hải. Và đỉnh nhất là cả hai đều từng bón hành ngập mồm cho anh Zoro nhà ta. Cái lúc mà Buggy xử đẹp Zoro ấy, mình kiểu ôi thật không thể tin được. Bạn có thể bĩu môi chê là chơi bẩn, chơi xấu gì đó. Nhưng mà đây là thế giới hải tặc muôn màu muôn vẻ, chứ có phải sàn đấu võ thuật đâu. Anh hùng hào hán gì ở đây, mưu mẹo một tí mới là chân lý. Buggy đâm lén Zoro một cái, Luffy nổi đoá lên mắng. Đâm lén sau lưng, đúng là hèn hạ, đồ mũi cà chua. Lúc đó Luffy còn non lắm, chưa thấm nhuần tư tưởng hải tặc chính hiệu đâu. Mấy chục năm sau quãng thời gian bị dòng đời nói chung và Katakuri nói riêng và sấp mặt, trong lúc đánh nhau, Luffy lại nói một câu ngược lại. Trong chiến đấu giữa hải tặc làm gì có chuyện chơi bẩn, tại tôi né không được thôi. Thế mới thấy, ở chương 9 của manga, Buggy đúng là một trùm cuối khó nhằn ra phết. Mà nói về động cơ của Buggy lúc đó thì có vẻ như nó hơi đơn giản. Ngài ấy muốn thống trị Grand Line cơ mà. Mà tại sao lại muốn thống trị ư? Thì để ôm trọn kho báu chứ sao? Tất cả kho báu trên thế giới, ta sẽ có nó và không ai khác có được. Ngài Buggy đã tuyên bố như vậy đấy. Thực ra mà nói, cái ước mơ nhỏ nhoi của Buggy nghe chán ỏm phải không? Chẳng có gì hấp dẫn hay cool ngầu cho một tên phản diện cả. Chắc tại hồi đó, Buggy chỉ là nhân vật ít nổi bật, nên Oda Sensei chưa đầu tư nhiều đất diễn cho lắm. Ngài ấy chỉ được tạo ra để làm nền cho cái ý tưởng về kho báu thôi. Hồi đó, One Piece còn đơn giản, mỗi arc chỉ xoay quanh một ý tưởng chính. Còn ở thị trấn Orange thì ý tưởng đó chính là kho báu. Ở đây ta thấy Luffy trân quý chiếc mũ rơm của mình như báu vật. Chú chó Chocho thì coi đồ ăn của chủ là niềm hạnh phúc. Còn thị trưởng Boodle thì xem cả thị trấn là gia tài. Ai cũng có một vật quý riêng trong lòng. Còn Buggy thì truyền thống hơn, chỉ thích vàng bạc, châu báu lấp lánh. Ngày ấy còn chảnh chọe tuyên bố thẳng thừng. Ta chỉ quan tâm đến vàng bạc. Và chê bai thị trấn Orange là kho báu cho mối mọt, một nơi sập sệ chẳng có gì đáng giá trong mắt ngài cả. Nhưng mà nè, mọi chuyện bùng nổ hẳn khi bí mật động trời về mối quan hệ giữa Buggy và Shanks được vén màn. Ôi chao, hóa ra ngài Buggy cũng có động lực ra trò đấy chứ. Càng soi kỹ lại thì càng thấy hợp lý, nhất là khi bạn đào sâu vào câu chuyện của Buggy và thấy ổng đã từng trông mong vào Shanks nhiều đến thế nào, để rồi Shanks lại phũ phàng cho leo cây.
May mắn là Oda Sensei đã thêm chi tiết này vào. Nếu không, Buggy đã biến mất khỏi One Piece từ lâu rồi, làm sao có thể trở thành huyền thoại sống như ngày hôm nay. Dù vậy, ở thị trấn Orange thì Buggy vẫn là một kẻ khó lường với tính cách tưng tửng khó đỡ. Giờ nhìn lại, ai mà tưởng tượng nổi ngài Buggy hiền lành, dễ thương như bây giờ từng là một tên máu lạnh, khát máu đến mức cứ vài trang là giết người chứ. Tiếp tục chuỗi những cái nhất, Buggy còn là nhân vật đầu tiên có hẳn một cover story xịn sò cho riêng mình. Nhờ vậy mà sau này, các phản diện đã thất bại trước Luffy cũng được lên sóng với những câu chuyện cười ra nước mắt, rồi biến hình thành những nhân vật phụ mặn mà hơn hẳn. Câu chuyện của Buggy thì toàn những pha tấu hài như kiểu rượt đuổi một con chim để có một bữa ăn thịnh soạn với những chiếc dao nĩa nhìn có phần ngoại cỡ so với hình dáng chibi của Buggy lúc này. Nhưng mà có một phân đoạn mình để ý thấy hay ho phết, đó là khi Buggy lạc trôi đến đảo của Gaimon. Chắc bạn còn nhớ Gaimon cuồng kho báu đến mức nào, cày cuốc tận 20 năm trời để săn lùng kho báu, cuối cùng lại nhận ra mấy cái dương toàn là đồ bỏ. Thế nên, khi Gaimon và Buggy bắt sóng thành bạn thì đúng là cảnh tượng lịch sử. Hai con nghiện của cải va vào nhau trong hoàn cảnh éo le rồi cùng nhau vượt khó. Cuối cùng, ngài Buggy cũng ngộ ra chân lý, kho báu không phải là tất cả, để rồi quyết định ra khơi tìm lại đồng đội cũ, những người mà giờ đây ngài nhìn nhận với một cái nhìn mới, đúng là một cú lột xác ngoạn mục. Giống như Nami vậy, dù vẫn tham tiền, nhưng cô nàng đã biết trân trọng những thứ quan trọng hơn trong cuộc sống. Buggy cũng thế, sau chuyến phiêu lưu kỳ thú, ngài ấy đã người lớn hơn hẳn. Nhưng mà đừng vội mừng, Buggy vẫn chưa hoàn lương đâu nhé. Ngài ấy còn tái xuất giang hồ ở Logatown và suýt chút nữa thì xử đẹp Luffy, thành tích mà chưa nhân vật phản diện nào sau đó làm được ngoại trừ thầy Đô. Nhưng mà, đó cũng là lần cuối mình coi Buggy là phản diện. Buồn cười là lúc đó One Piece mới chỉ nhích được một tí của chặng đường thôi. Ngài Buggy còn làm mưa làm gió dài dài. Một điều mà khiến One Piece chất như nước cất là nhờ cái thế giới trong truyện nó thật kinh khủng. Mỗi nhân vật đều có hoài bão riêng, phấn đấu không ngừng, ai cũng là nhân vật chính trong câu chuyện của đời mình. Cứ thế mà song hành cùng Luffy. Mà nói về khoản này thì Buggy ăn đứt khối người nhé. Ngài ấy đi bút cùng Luffy từ những ngày đầu thanh xuân của One Piece, rồi cả hai cứ thế mà lên level song song. Luffy càng nổi tiếng thì Buggy cũng lừng lẫy không kém. Và có một khoảnh khắc tuyệt vời sau Impel Down, nơi một sĩ quan hải quân báo cáo rằng chúng tôi đã xác định được hai kẻ cầm đầu từ video truyền hình của nhà tù. Họ là thuyền trưởng hải tặc mũ rơm Luffy và Hey Buggy. Điều này thật tuyệt, vì bạn có những nhân vật như Ivankov, Jinbei và Crocodile, những người đều có sự tham gia nhiều hơn, nhưng Buggy lại được ghi nhận tới 50%. Nể thật sự. Sau cuộc chiến, Luffy lên đời thành hải tặc khét tiếng với giá truy nã 400 triệu belly, thì Buggy cũng thăng hạng thành thất vũ hải. Rồi khi Luffy vượt mặt thành tứ hoàng thì Buggy cũng không phải dạng vừa, ẵm luôn chức tứ hoàng với hai đệ tử ruột là Mihawk và Crocodile, đỉnh của Chop. Quay lại Orange Town, ta thấy ngài Buggy cũng nung nấu giấc mộng vua hải tặc lắm nha. Nhưng mà ông giấu nhẹm chứ không dám phô trương. Nghe Luffy nổ về hoài bão của mình, ngài giận tím người mà phản đam. Vậy ta là cái quái gì? Thần của những tên hải tặc à? Thế mới thấy cái sự thèm thuồng vương miện của Buggy, nó nằm vùng kín đáo trong tâm hồn, kiểu như crush mà chưa dám tỏ tình ấy. Vèo cái bao nhiêu năm trôi qua, lăn lộn từ Impel Down đến giờ, Buggy lên hương tự tin thấy rõ. Ngài tự luyến rằng, mình cũng oách xà lách ra phết, làm tứ hoàng rồi tiến tới luôn cái ghế vua hải tặc chắc cũng ngon ăn nhỉ. Cơ mà cái nết nhát gan nó cứ bám giết lấy Buggy. Thay vì hét toáng lên cái tham vọng của mình, ông lại nói bóng gió, tên nào gọi mình là đàn ông thì theo ta quẩy banh nóc thiên hạ. Hôm nay ta sẽ cho dấu trắng ra vã rồi chiếm đoạt cả thế giới. Phải công nhận câu nói lúc đó của ngài Buggy cũng ngầu đét đấy, nhưng mà vẫn chưa đủ đô để đạt được cái đích cuối cùng. Phải đợi đến tận chương 1082, lúc ấy ngài Buggy mới thực sự theo đuổi giấc mơ của mình. Mặc dù trong hồi tưởng chúng ta có thể thấy Buggy đã từng từ bỏ giấc mơ của mình vì quá tin tưởng Shanks. Lý do cho việc này là vì ngài cho rằng Shanks tiềm năng hơn mình rất nhiều, mặc cho ban đầu có vẻ như Buggy ghét người bạn học của mình. Nhưng càng ngày, mối quan hệ của họ dường như càng thân thiết. Không chỉ hải quân mô tả mối quan hệ của họ như tình anh em, mà ngay cả Whitebeard cũng nói rằng ông nhớ hai người họ luôn ở bên nhau. Hình ảnh hai người đứng cùng nhau trên tàu Oro Jackson thật sự làm nổi bật ấn tượng này. Nhưng rồi tại buổi hành quyết của thuyền trưởng, đáp lại tấm lòng của Buggy, Shanks phán một câu có phần phũ phàng: tôi đổi ý rồi. Buggy sụp đổ như chết đứng. Thử tưởng tượng mà xem, thay vì tự mình khởi nghiệp với giấc mơ làm vua hải tặc, ngài Buggy lại rót vốn vào công ty của Shanks. Vậy mà ngay khi ngài Buggy all in toàn bộ vốn liếng của mình, Shanks lại tuyên bố giải thể công ty mà không thèm hoàn vốn. Thế là ngài Buggy ra đường tay trắng, cháy túi luôn cái giấc mơ của mình. Cay cú là phải,
ngài Buggy ôm hận Shanks và bất cứ ai dính líu đến Shanks. Nói thật, chứ không phải nói quá đâu, Shanks đã phá nát trái tim ngài Buggy tan tành trong khoảnh khắc đó. Ấy vậy mà đến chương 1082, khi nghe tin Shanks có động thái đi tìm One Piece, cái điều mà ngài Buggy hóng hớt bấy lâu nay, ngài liền phán một câu như để hạ cơn giận của mình. Mặc kệ hắn, do số phận hay do tai nạn gì đó thì giờ ta cũng ngang hàng với hắn rồi. Nếu hắn làm được thì ta cũng làm vua hải tặc cho mà xem. À mà nhắc đến cái thời ngài Buggy còn tung hoành ngang dọc trong băng Roger, ta cũng không thể xem nhẹ những bài học nhớ đời mà ông thu thập được khi ăn dầm nằm dề với mấy tay huyền thoại kia đâu nha. Thậm chí, có khi ông còn được chính ông thầy sau này của Luffy kèm cặp nữa đấy. Tuy ngài Buggy không có cửa so với mấy đồng đội khác trong băng về khoản võ biển, nhưng mà ông cũng không phải dạng vừa đâu. Từng chinh chiến trong những trận đấu của những hải tặc khét tiếng, dù đôi khi không phải do ông muốn chiến đấu, nhưng sau những cuộc chiến đó, Buggy hầu như chẳng hề hấn gì. Những kinh nghiệm sống còn trong những trận chiến như vậy chắc chắn đã khắc cốt ghi tâm trong ông rồi. Đặc biệt hơn nữa, ngài Buggy còn sở hữu một trái ác quỷ xịn sò hết nước chấm, không chỉ cho phép ông lơ lửng trên không, mà còn giúp ông né được mấy đòn sấm sét của mấy ông tướng như Zoro với Mihawk. Buggy còn có một siêu năng lực bá đạo mà ông học lỏm được từ Luffy nữa chứ. Đó là cái sự may mắn vô đối. Dù nguy hiểm cận kề, ngài Buggy vẫn luôn tìm được đường sống trong chỗ chết. Dù là bị dí bởi thánh hành Smoker, bị sét đánh, bị Mihawk chém, hay thậm chí bị Aokiji đóng băng, Buggy luôn thoát ra khỏi những tình huống này một cách kỳ diệu và đôi khi còn được hưởng lợi từ khó khăn đó. Quay lại với phát ngôn gây sốt của Buggy, chúng ta có thể thấy cuối cùng thì ngài cũng dũng cảm thổ lộ giấc mơ của mình một cách chân thật nhất. Bởi vì lần này, ông quyết tự thân vận động chứ không thèm dựa dẫm vào ai nữa. Sau hơn 1000 chương mãi chẳng chịu lớn, cuối cùng ngài Buggy cũng dám bước đi những bước đầu tiên. Thế là ông lột xác hoàn toàn, trở thành một nhân vật đáng gờm, khiến ai nấy đều phải nể phục. Không phải là một nhân vật phản diện trong lần này, mà là một đối thủ. Thánh Oda cũng ưu ái ngài Buggy, không đóng khung ổng vào cái mác phản diện chính hiệu như Arlong, Crocodile, Doflamingo hay Enel đâu. Buggy quá out trình rồi, làm sao mà nhốt ổng trong mấy cái hộp nhỏ xíu đó được. Nếu bạn so sánh Buggy phiên bản lỗi trước đây với ngài Buggy phiên bản mới ở chương 1082 thì đúng là trời vực cách xa. Đó là lý do vì sao theo mình, trong dàn phản diện của One Piece, ngài Buggy chắc chắn là người có màn lột xác ngoạn mục nhất. Trên đây là những suy nghĩ của mình về việc Oda đã và đang âm thầm nâng cấp sức mạnh cũng như vai trò của Buggy trong suốt câu chuyện. Hy vọng mang lại chút giây phút giải trí cho các bạn. Cảm ơn và hẹn gặp lại. Đừng quên bấm ngay nút like và subscribe để có thể theo dõi những